Chris Thùy Trang là một ca sĩ, nhạc sĩ người Mỹ gốc Việt, sinh ngày 15 tháng 12 năm 1980 tại thành phố Hồ Chí Minh. Cô cùng gia đình sang định cư tại Hoa Kỳ khi cô còn nhỏ. Từ nhỏ, Chris đã bộc lộ năng khiếu âm nhạc. Cô yêu thích nhạc Mỹ và thường hát theo những ca sĩ như Madonna, Mariah Carey và Sheryl Crow. Cô bắt đầu học đàn dương cầm cùng với chị khi cô học lớp 3 và đã ngừng học khi vào trung học. Năm 1997, Chris gửi băng thử giọng của mình cho Trung tâm Asia và mau chóng ký được hợp đồng với hãng này. Từ năm 1998, cô làm việc cho Trung tâm Asia và dần trở thành ca sĩ tên tuổi tại cộng đồng người Việt hải ngoại. Chris Thùy Trang được biết đến với giọng hát ngọt ngào, truyền cảm. Cô đã thu âm và phát hành nhiều album nhạc, trong đó có những ca khúc nổi tiếng như Nhớ Sài Gòn, Chuyện Tình Xa Xứ, Mưa Buồn. Ngoài ca hát, Chris Thùy Trang còn là một nhạc sĩ. Cô đã sáng tác nhiều ca khúc được yêu thích như Chuyện Tình Xa Xứ, Mưa Buồn, Giấc Mơ Thành Ngôi Sao. Chris Thùy Trang là một trong những ca sĩ nổi tiếng nhất của dòng nhạc hải ngoại. Cô đã góp phần mang tiếng hát của người Việt đến với khán giả khắp nơi trên thế giới.